thôi này nhá, nó vẫn cứ đẻ thôi chứ không phải là có trống nó mới đẻ này nhá. Nó đang ở trong cái guồng đẻ thì có trống hay không có trống thì nó vẫn đẻ. Nó đẻ hết lứa này tới lứa khác cho đến khi nó thay lông thì nó mới hết đẻ thôi. Mình cũng không ngờ là khi mà thả con trống này ra thì con mái nó chịu luôn này, con mái nó chịu luôn, nó chịu luôn, nó cho luôn. Thật sự mà nói với anh em thì thả những em chim giá trị như thế này ra thì nhìn rất là thích, nhìn nó sướng lắm này, nhưng mà